Xin chào mừng các bạn quay trở lại với Have a Sip. Đây là podcast mà Thùy Minh mời khách mời của mình uống cà phê hay là uống bất cứ thứ gì mà họ muốn trò chuyện. Khách mời thì có một cái đặc trưng là họ hay tạo ra nội dung, họ viết sách. Hôm nay thì mình gặp một khách mời mà tạo ra idol. Câu giới thiệu này thì mình phải nghĩ từ đêm qua đến nay. Nghe to lớn quá. Em chỉ là một người làm nghệ thuật đơn thuần thôi. Xin chào tất cả mọi người. Đơn thuần được. Dạ, xin chào tất cả mọi người, mình là Aiden. Aiden thì là CEO trên Facebook, như là CEO kiêm founder của, trước đó là ST319, bây giờ là ST319 Entertainment, đúng không? Đúng rồi. Hai cái title này, hai cái brand, thực ra cái brand mà ST319 thì mọi người đã nghe rất là từ lâu rồi. Thế cái convert, cái chuyển hóa sang entertainment thì là nó liên quan đến thêm những hoạt động như thế nào? Chuyển hóa qua, thật ra thì là dịch vào đây một tí. Ở phía trước thì là ST319 là một nhóm nhảy. Khởi điểm của bọn em là một nhóm nhảy. Nhưng mà sau đó thì có rất là nhiều cơ duyên đã đến và em đã bắt đầu thử sức và dần dần gọi là lấn sân, và sau đó thì là ở lại luôn ở bên cái lĩnh vực là tìm kiếm, đào tạo và phát triển tài năng. Tạo ra idol. Gọi là tài năng thôi, chưa đến mức là idol. Idol thì chắc là phải hoàn hảo hơn nữa. Nhưng mà em thì ngoài cái công việc mà gọi là nghe nó có vẻ to lớn ra thì em cũng đơn thuần là một người làm về sáng tạo, làm creative director cho tất cả những cái sản phẩm đến từ công ty của em. Ok, thực ra thì mình hỏi một cái câu mà mình đã biết cái câu trả lời rồi. Mình biết cái sự khác biệt bởi vì mình đã dõi theo Aiden khá là lâu. Nhưng mà mình quan tâm đến cái việc là cái chuyển hóa đấy nó ngoài cái việc chức năng á, thì về cái hành trình của bạn nó có cái gì khác biệt hay không, nhưng mà một tí nữa mình sẽ trò chuyện. Như thường lệ khi mà đến với chương trình thì mình có mời đồ uống, có hỏi thì Aiden đầu tiên thì nói là em không cần uống gì đâu, em chỉ uống nước lọc thôi. Sau đấy hỏi mãi thì mới mời được một cốc latte. Tại sao có cái việc là bạn buổi sáng không cần uống gì à? Hay là cái lúc mà nói là em chỉ cần một cốc nước lọc thôi thì là thật sự là nếu mà nói về là em cần một cốc nước lọc thì là I mean it. Tại vì là bình thường thì em rất là hạn chế uống một cái thứ uống nước gì khác ngoài nước lọc. Còn tại vì em cũng là một người mà sống theo chủ nghĩa rất là kiểu giữ sức khỏe, ăn uống rất là điều độ. Chủ yếu là ăn những thứ gì mà mình cảm thấy là có lợi cho cơ thể. Với cả uống thì tại vì em biết là uống cà phê thì thường nó cũng giúp mình tỉnh táo, nhưng mà bên cạnh đấy thì nó cũng mình uống nhiều quá mình cũng sẽ bị cuốn theo nó, bị addict theo nó, cho nên là em không muốn là mình bị addict một cái gì cả. Nhưng mà nếu mà được chị mời một cốc cà phê thì chắc chắn là phải uống thôi. Rõ ràng là thì mình có đoán một chút cái câu chuyện này, bởi vì khi mà những người mà thực ra lên show này đến một lúc này, một lượng khách mời là khoảng mười mấy khách mời á, thì mình cũng đều thấy là những người mà chọn nước lọc á thì là những người họ rất là quan tâm đến một cái hành trình ở bên trong. Không phải tự dưng là sau khi tất cả các loại nước người ta lại quay về cái thứ mà dễ kiếm nhất và cái thứ đôi khi là quan trọng nhất là nước lọc, đúng không? Nên là thành ra thì mình luôn phải bắt đầu hỏi cái câu đồ uống. Quay lại cái câu trước lúc đấy mình hỏi, không phải là cái chuyện nước lọc này nó mới gần đây bạn quan tâm, hay là nó bắt đầu diễn ra như thế nào? Thật ra thì trước đây thì em cũng là một người mà rất là thích uống nhiều đồ uống. Nhưng mà về sau thì em đến một cái độ tuổi nhất định thì em cảm thấy là mình phải quan tâm đến sức khỏe nhiều hơn, thì mình sẽ bắt đầu chuyển sang uống những cái gì mà nó tinh khiết hơn. Và đến khi mà em uống nước lọc thì em thấy là nước lọc nó cũng có rất là nhiều vị khác nhau. Khi mà mình uống nước lọc rồi thì mình sẽ biết là kiểu các vị nó khác nhau như thế nào. Wow. Lên level cao. Và cái podcast này thì thực hiện vào lúc hơn bây giờ là 8:30 sáng. Và thì mình có hỏi Aiden, có chat qua Facebook là thế thì mấy giờ mình thu được, em có dậy được sớm không? Thì Aiden cũng nói ngay là em dậy được sớm. Thì bản thân thì mình cũng ngạc nhiên. Cái này mình cũng chia sẻ thật là mình hay tưởng tượng là người làm trong cái việc là quản lý các cái tài năng và liên quan nhiều đến show diễn, showbiz ấy, thì cái việc họ dậy sớm rất là khó. Và rõ ràng là cũng có một cái chuyển biến là Aiden cũng nói là dạo này em dậy sớm rồi. Tuy nhiên những cái thay đổi nhỏ của bản thân như vậy, chuyển sang uống nước này, nghĩ nhiều hơn về sức khỏe này, dậy sớm được này, nó có thay đổi bạn trong công việc không? Em nghĩ là nó có một phần nào đấy cũng thay đổi mình trong công việc. Thứ nhất là về cái giờ làm việc của mình nó cũng khác.
mình cũng bắt đầu ngày mới nó sớm hơn. Với cả ngày xưa thì em lúc còn trẻ thì em rất là hay kiểu tham công tiếc việc ấy, cứ đến là phải thôi là cố phải làm cho xong rồi mới đi ngủ. Nhưng mà sau đấy thì là em cũng học được một cái cách là đến 12 giờ là bảo hôm nay mình đã làm đủ rồi, để dừng lại, sáng ngày mai lại làm tiếp. Thì đúng là khi mà mình chuyển cái giờ làm việc, giờ sinh hoạt của mình lên sớm hơn thì em thấy một ngày nó cũng dài hơn và nó cũng hiệu quả hơn. Tại vì buổi đêm thì đúng là có thể nó cho mình cái cảm giác là rất là yên tĩnh và mình có thể gọi là tập trung làm việc, nhưng mà cái hệ quả ở sau đấy, những cái ngày sau thì nó sẽ tương đối là mệt. Và thật ra là tính về năng suất làm việc thì có khi lại còn giảm đi. Thì người ta nói rằng là có hai cái quan điểm về sáng tạo. Một cái sáng tạo là nó là một cái thứ nó bay ở trên bầu trời, lúc nào nó rơi vào đầu mình thì nó rơi. Còn có một cái quan điểm thứ hai là sáng tạo về bản chất là chuyên nghiệp, tức là theo giờ giấc này, và khi mình muốn là được. Có vẻ nhá, thì mình đoán là lúc này thì bạn coi rằng sáng tạo là một cái việc chuyên nghiệp, có hay không? Em luôn cố gắng balance. Tại vì thật ra thì cái việc là khi mà mình làm sáng tạo ấy, đôi lúc mình cũng nên để cho đầu óc rồi cái creative của mình nó được bay bổng, nó được làm những thứ nó muốn. Và nhưng mà bên cạnh đấy thì mình cũng phải rất là thực tế khi đem những cái ý tưởng của mình đi ra ngoài và làm nó thành một cái sản phẩm, thì mình lại phải rất là thực tế để mà nó đạt được cái hiệu quả cao. Thì tại vì em cũng đã làm rất là, cũng là một cái khoảng thời gian tương đối rồi, cho nên là em cũng bay nhiều rồi. Bây giờ cũng phải cũng những năm trở lại đây thì là em tầm 4-5 năm trở lại đây thì em tiếp đất hơn. Còn lúc trẻ thì mình bay bổng hơn. Nhưng mà em cũng cố gắng là em luôn luôn phải nhắc nhở bản thân là phải giữ được cái sự hồn nhiên khi mà làm sáng tạo và làm nghệ thuật. Tại vì tính toán mà nó tính toán quá thì nó mất đi cái sự hồn nhiên. Mà mất đi cái sự hồn nhiên của sáng tạo thì em nghĩ là, đối với cái quan điểm cá nhân của em thôi, thì em cảm thấy hổ thân nó. Nhưng mà cái sự hồn nhiên mà Aiden đang nhắc đến nó đến từ một cái sự tự nhiên là mình thích như thế, hay là bởi vì sau rất nhiều lần tính toán thì không thành? Em nghĩ là em đi theo cái hướng ngược lại. Tức là em đã là một người mà làm sáng tạo rất là kiểu tương đối là bay bổng, và bây giờ thì em thực tế hơn rất là nhiều. Và cái lý do mà em lại muốn giữ cái sự hồn nhiên, bởi vì rõ ràng là như vậy thì nó sẽ làm cho đầu óc và làm cho tâm lý của mình về mặt sáng tạo nó được thoải mái. Còn nếu mà ví dụ như mình làm cái gì mà mình cũng bị tính toán quá, đôi khi em nghĩ là nó cũng kill mất cái sự sáng tạo của mình. Okay. Bây giờ quay về chức năng nghề nghiệp chính nhá. Tại vì thì mình biết là bản thân Aiden vừa điều hành một cái nhóm nhảy trước đó với tư cách như một người nghệ sĩ kiêm quản lý, leader. Nhưng mà mình muốn khai thác sâu hơn một chút vào cái công việc hiện tại của bạn. Cái việc mà tìm ra một cái tài năng, bạn không muốn gọi là idol, mình chọn cái tài năng, nó xuất phát điểm như thế nào? Bản thân bạn đã là một cái, mình gọi là một talent, đúng không? Nhưng mà tại sao không chọn cái con đường mà phát triển cái cá nhân của mình, nhưng mà lại tham vọng phát triển người khác? Thì hai cái chức năng này khác nhau nhiều không? Thật ra thì ngay từ thời điểm ban đầu khi mà xuất phát điểm về nhóm nhảy thì em chỉ xuất phát điểm với mong muốn là nó là một cái niềm vui thôi, một cái niềm vui mà mình yêu thích nghệ thuật thôi. Thế nhưng mà tại vì là lúc đấy thì mình còn học sinh viên, cho nên là mình phải tự làm rất là nhiều, đứng với vai trò là trưởng nhóm, cho nên em phải tự làm rất là nhiều. Có thể em tự quay clip này, tự làm hết tất cả mọi khâu để mà có thể ra được một cái sản phẩm nhảy cho nhóm nhảy của mình. Thì trong quá trình mà mình làm thì mình nhận ra là mình rất là yêu nó. Mình yêu thích cái việc là mình được làm nó. Và rồi sau này khi mà kể cả đến những cái lúc mà em có thể, tức là em cũng đã thử sức với những cái vị trí mà kiểu nghe có vẻ to lớn hơn khi mà em làm entertainment, nhưng mà sau đấy thì em cũng cảm thấy là đấy không phải là những thứ mình muốn làm. Đấy, những thứ mình muốn làm là mình muốn làm về sáng tạo, mình muốn làm về nghệ thuật, cho nên là em sẽ ở một cái vị trí để mà em có thể được làm cái điều đấy. Thì đấy, trong cái quá trình mà làm việc với nhóm nhảy thì em nhận ra là mình rất là yêu thích cái công việc này. Thì cũng có một cái cơ duyên là cũng có một thành viên ở trong nhóm nhảy, và bạn ấy có mong muốn là được phát triển mạnh hơn. Thì lúc đấy thì em cũng chỉ nghĩ là những người bạn giúp đỡ nhau thôi. Thế xong rồi dần em làm, em tự mày mò hết tất cả mọi thứ. Em đúng là xuất phát điểm là một tờ giấy trắng,
Và khi mà mình bắt đầu đi làm, có những cái kinh nghiệm từ lúc mà mình sản xuất cho nhóm nhảy, xong bắt đầu mình nhảy lên, mình bắt đầu sản xuất cho nghệ sĩ, thì cũng gặp rất là nhiều khó khăn. Nhưng mà em nghĩ là sau 7 năm làm về trong lĩnh vực này thì em cũng cảm thấy là mình học hỏi được rất là nhiều. Cái bạn nhảy đấy thì ai cũng biết là ai đấy. Dạ. Bây giờ mình package lại, mình đóng gói lại. Dạ. Một cái công thức. Ai cũng nói rằng không có công thức nào cả trong việc tạo ngôi sao, nhưng rõ ràng nó có những cái bước, đúng không? Thế thì bây giờ bạn tổng kết nó lại thành những cái bước mà càng ngắn càng tốt để mà debut, đúng không? Rõ ràng mình nhìn thấy cái hình ảnh gọi là idol gần nhất mà quản lý và tạo ra, Amy chẳng hạn. Là rõ ràng là thì mình tại vì thực ra rất là ngắn thôi, mới trong vòng 1 năm thôi mà Amy đã ra album này, đã rất là nhiều giải thưởng này, rất là nhiều bài hit này, cái tên ngay lập tức xuất hiện đấy, thì rõ ràng từ zero thành hero trong vòng 1 năm đó, thậm chí ngắn hơn 1 năm. Mình vẫn nhớ là, không biết cái này có thể là vì bọn mình thì mình hay stalk Aiden ở trên Facebook, thì rõ ràng nhớ là cái bài Exes Hate Me là, đúng không? Có phải cái thời điểm đó là chưa hề định debut, nhưng mà Aiden đã nhìn thấy cái khoảnh khắc đấy. Thế thì bây giờ bạn package lại là, giả sử dùng Amy làm ví dụ, thì những cái bước nào mà một cái talent từ lúc chưa ai biết, cứ gọi là may mắn nhất có thể như trường hợp Amy, đến lúc mà ok gần như cả nước biết. Thì thực ra thì đầu tiên là sẽ là luôn luôn có một cái bước gọi là audition, tìm kiếm. Thì bên phía công ty ST31 Entertainment của em thì thường tổ chức rất là nhiều những cái buổi tìm kiếm, có thể những cái buổi public, có thể những cái buổi private, liên tục đi sâu vào trong trường học, các trường đại học, rồi các cái ngôi trường mà rất là mạnh về âm nhạc và nghệ thuật. Thì tại sao em lại em thì em có xu hướng là sẽ tìm các bạn talent từ khi các bạn còn rất là nhỏ. Thì tại sao mà em lại làm theo cái hướng này? Tại vì cái điều đầu tiên là em muốn các bạn có một cái khoảng thời gian chuẩn bị trước khi ra mắt đủ nhiều để mà các bạn có thể tự tin bước ra ngoài và phát triển cái tài năng của mình. Và bên cạnh đó thì em nghĩ là để mà có, tức là trong cái quan điểm của em thôi, thì là để mà phát triển và tồn tại được ở trong một cái ngành nghệ thuật này, thì ngoài những cái vấn đề liên quan đến tài năng ra thì còn là em nghĩ là có những cái vấn đề liên quan đến cái cách phát triển của con người này, rồi kể cả như là cái cách mà bạn ấy phải lĩnh hội cái tư duy, cái văn hóa mà mình mong muốn là bạn ấy sẽ là cái người mà thay mặt ekip truyền tải những cái thông điệp đấy đến với khán giả. Thì em nghĩ là cần một khoảng thời gian để cho các bạn luyện tập. Và rõ ràng là em thấy là những bạn trẻ mà có nhiều thời gian training hơn thì rõ ràng là cái skill của bạn ấy khi bước ra ngoài nó tốt hơn rất là nhiều. Và các bạn ấy có thể reach được đến rất là nhiều những cái department khác nhau. Thì sau cái buổi audition đấy thì ngoài cái vấn đề là cảm quan về mặt gọi là bên ngoài, tức là về ngoại hình này, về tài năng âm nhạc này, về giọng hát này, thì em nghĩ là chắc là ông trời phú cho mình một cái gift về trực giác gì đấy. Và thường thì những cái bạn mà bạn ấy bước vào, có những bạn mà các bạn mới bước vào thôi em đã chọn bạn ấy rồi. Các bạn ấy chưa cần phải hát, chưa cần phải làm gì, mình có một cái linh cảm thôi. Và thường thì từ xưa đến giờ thì em đều rất là tin vào cái linh cảm đấy của mình. Nghe nó hơi ấy một chút, nhưng mà em cảm giác thôi, tức là tự dưng mình cảm thấy là mình có một cái connect gì với cái bạn trẻ này. Và cũng có những cái trường hợp mà có rất là nhiều những cái bạn trainee của em là năm 12 tuổi bạn ấy tham gia, em chọn bạn ấy nhưng mà bạn ấy bé quá. Và sau đấy thì 5 năm sau em vẫn chọn đúng bạn đấy, vẫn là chính bạn ấy, không phải là một người khác. Và lúc đấy không hề nhận ra là bạn ấy, cho đến khi mà một bạn nhân viên của em nói với em là đấy là cái cô gái mà cách đây 5 năm. Thế là em mới thì là đúng rồi. Và em thì em rất là tin vào những cái lựa chọn của mình. Và em đấy, thì sau khi đến cái bước audition xong thì mình sẽ qua đến một cái quá trình đào tạo. Thì quá trình đào tạo đấy cũng là một cái khoảng thời gian để mà mình hiểu bạn ấy hơn. Tại vì cái cách sản xuất của em là em sẽ xây dựng dựa trên tất cả những cái điểm mạnh của bạn ấy, và em sẽ cố gắng biến những điểm yếu thành những nét đặc trưng. Đấy là những thứ mà em rất là mong muốn làm. Ví dụ là gì? Em điểm yếu là gì? Thì mọi người thường hay nói là điểm yếu, em nghĩ thôi, tức là em thấy mọi người hay nói là điểm yếu của Amy là giọng hát trẻ con. Thì xong rồi lúc mà khi mà, tại vì bọn em thì thường hay có cuối tháng thì sẽ có những cái buổi mà các producer này, rồi em này và các bạn ngồi lại với nhau để
kiểu watching talent, xem các bạn ý đã tiến triển đến đâu rồi. Thì Amy là một trong những thực tập sinh mà trụ lại đến năm thứ 4, và em có rất là nhiều những cái linh cảm tốt về bạn này. Và trong cái quá trình mà sản xuất thì trước khi sản xuất thì các bạn ở bên cạnh producer của em ấy nói là bạn này có chất giọng rất là trẻ con, rất là khó sản xuất, rồi khó thiên biến vạn hóa. Thế xong rồi em quay ra em bảo là em không nghĩ thế. Em nghĩ là đó sẽ là điểm đặc biệt của bạn ý, và em sẽ làm cho mọi người yêu cái điểm đặc biệt đấy của bạn ý. Và sau đó thì em tin vào cái điều đấy, bởi vì thật ra mọi thứ là do góc nhìn của mình thôi. Mình nhìn mình tự cho một cái định kiến là cái này nó là một thứ không hay, nhưng mà mình có rất là nhiều thứ khác để mình có thể nhìn ra được cái điểm hay nếu như mình biết đây nhá. Thì mình thú thật đấy là mình cũng nhìn như vậy. Mình nghĩ là Amy là cho các em bé, đúng không? Hình ảnh kẹo ngọt những thời teen pop hồi xa xưa. Nhưng đúng là mình mới chính vì phỏng vấn Aiden mình bảo là ok, rất là nhiều người khen cái album đấy, và thì mình nghĩ là mình sẽ nên nghe, tại vì nghe cái tổng thể album nó sẽ có một cái thì nó rất là, cái từ mọi người hay dùng là rất là cuốn, tức là nó từ cái này nó dẫn nhập sang bài kia, mình có thể nghe một mạch từng cái bài, và đôi khi là mình mới thấy là chính bản thân mình cũng là một người cái định kiến đấy, tức là mình nghĩ là cái cô này không phải là cái kiểu nhạc tôi sẽ nghe. Thế nhưng mà đôi khi âm nhạc hay là nghệ thuật nói chung nó có cái sức mạnh đấy, nó sẽ bỏ cái đấy ra, nó sẽ khiến cho mình là nó chỉ có hay và không hay thôi, nghe được hay không nghe được thôi, chứ nó không cần phải là ôi cô này thật là xuất sắc hay là đấy. Thì ok, đến cái điểm này thì mình xen vào một chút, bởi vì rõ ràng là Aiden đã làm được cái điều đấy, tức là bạn biến một cái điểm có thể là hơi người ta băn khoăn, nhưng mà sau đấy thành một cái thứ hấp dẫn. Thì em nghĩ là cũng có một cái điều rất là may mắn là xung quanh em có rất là nhiều những đồng đội để mà có thể cùng em khám phá. Tại vì rõ ràng đối với em thì một nghệ sĩ hay là một talent hay một con người có rất là nhiều thứ để khám phá. Nó không chỉ đơn thuần là những thứ mà mình nhìn thấy ở bên ngoài. Và khi mà càng làm việc với bạn Amy thì em càng thấy bạn ấy có rất là nhiều tiềm năng mà để khai thác. Và em nghĩ là với cái linh cảm của em thì bạn ấy sẽ còn tiến xa nữa. Ok. Thế tức là sau cái phần là audition xong, tức là tìm được talent, tập luyện sản xuất. Đúng rồi. Đó. Và cái thời điểm sau đó thì đến thời điểm debut hay là bạn phải thì nhìn ngó gì? Bắt đầu là sẽ có một cái quy trình sản xuất và em chờ thời điểm. Tại vì em rất là đề cao cái tính thời điểm. Tại vì em lúc đấy em đã đang rất là chờ cái việc là không biết là bạn này nên debut vào lúc nào. Thì xong rồi cái này cũng là một cái may mắn thôi. Thì em cũng có một người em ở trong ngành là bạn Masiu. Thì hôm đấy Masiu mới đăng một cái status lên là đang tìm một cô gái giọng thế này. Xong rồi em thì bình thường thì em là một người mà ở trong công việc thì em rất là kiểu dễ giao tiếp, nhưng mà ở ngoài đời thì em lại là một người rất là khó kiểu bắt chuyện với người khác. Thì xong rồi hôm đấy thì em cũng nghĩ xong bảo là thôi kệ, mình cứ thử hỏi xem sao. Thế là hỏi xong rồi cậu bé mới gửi cho em một đoạn nhạc. Thế xong rồi em nghe em bảo là đoạn này cô này hát hợp. Thì em mới đưa cho bạn ấy hát. Bạn ấy hát tại vì Amy, em thấy bạn ấy có một cái khả năng truyền tải về ngôn ngữ tiếng Anh tương đối tốt. Thế thành ra là em cũng muốn bạn ấy thử sức. Thế sau khi mà thử sức thì gửi qua cho lúc đấy em chưa quen B-Ray. Thì gửi qua cho B-Ray thì B-Ray bảo là đây đúng là giọng hát mà bạn ấy đang tìm. Thế sau đó thì là ngay trong 3 ngày sau là bọn em đi thu âm, và cậu ấy còn bay từ Mỹ về. Đêm hôm đấy cậu ấy thu âm, cậu còn ngủ gật ở trên ghế. Và sau đó thì là lúc đấy trước Tết thì là cấp tốc coi như là đi quay MV. Thì là bên đấy đi quay thì bọn em cũng chỉ follow theo thôi. Thì lúc đấy thực sự là em cũng chỉ linh cảm là đây là một bài hát tốt, và nó có thể là một cái mở đường tốt cho mình. Có thể là maybe after the song thì khoảng 3 tháng 4 tháng sau thì mình sẽ kiểu sản xuất cái ca khúc đầu tiên. Thế là xong rồi sau đấy thì là đến khi mà cái sản phẩm ra mắt và nó đạt được cái thành công ngoài mong đợi thì em cũng tương đối là bất ngờ. Khủng khiếp. Và ở ngay thời điểm đó em nói với ekip của em là em chỉ đúng 1 tháng nữa thôi phải debut. Đúng 1 tháng phải debut bằng mọi cách. Thế là sau đó thì trong đúng 1 tháng là cả tìm bài hát, cả sản xuất, cả làm MV, lên hình ảnh và lên concept cho nguyên 2 năm trong đúng 1 tháng. Wow. Thực ra mình cũng rất là thích cái việc mà khi mà Aiden nhắc đến chữ cần phải trong sáng tạo cũng cần giữ một cái sự ngây thơ ấy, tức là mình hơi thả lỏng á, thì đúng là thời điểm là thứ mà mình không quyết định, nhưng mà khi mình nhìn thấy đúng không thì mình phải lao tới luôn. Rõ ràng là
nếu bạn nhìn lại có một cái gì trong cái quá trình sản xuất MV mà bạn sẽ làm lại không, hay là nó quá là perfect rồi? Em nghĩ là thực ra thì dĩ nhiên là sẽ có nhiều cái mà mình cảm thấy mình rút kinh nghiệm, nhưng mà em nghĩ là những thứ mà đã xảy ra và là những thứ nên xảy ra. Thì tại vì là nếu mà nó phải không đúng thì mình mới biết là để lần sau mình rút kinh nghiệm. Nhưng thành ra em luôn cảm thấy là những cái thứ mà nó đã xảy ra rồi là những thứ mà mình phải nó nên xảy đến, để dù nó tốt hay xấu thì nó cũng là nó có một cái bài học cho mình, và từ cái bài học đấy thì mình có thể làm tốt hơn. Chứ cũng không thể nào mà kiểu mình đều kiểu cái gì mình cũng làm tốt hết được. Nhưng thực ra em chỉ là cái ví dụ gần nhất thôi. Còn nhìn cái chặng đường mà Aiden đi qua thì cũng đã thì mình cũng đã theo dõi. Thực ra kể cả câu chuyện của Min hay Eric thì cũng là cái công của Aiden mình nhìn thấy cũng rất là nhiều, và cũng nhìn thấy sự khác biệt. Nhưng bây giờ chính vì bạn đã làm qua một loạt các ngôi sao rồi này, bạn nhìn lại từ cái hành trình đầu tiên, từ audition cho đến lúc mà mình tập luyện á, bạn có một cái gu không? Ví dụ đúng không? Ai cũng thế, mình sẽ có một cái kiểu người mình thích hơn. Thực ra nó cũng giống như trong câu chuyện tình cảm đúng không? Mình cũng sẽ có thể có những người yêu rất là nhiều người, nhưng mà sau đấy mình sẽ nhìn lại những người yêu của mình đều có một cái kiểu giống nhau gì đấy. Còn trong gu thì mình cũng tin là nó có. Em nghĩ là có đấy. Em nghĩ là điều đầu tiên là em chắc là về màu giọng. Tại vì em khá là thích những người mà có một cái âm sắc trong giọng hát mà nó rất là đặc biệt. Nghe phát là phải nhận em luôn luôn tìm kiếm những cái giọng hát như vậy. Và những cái giọng hát đó cũng phải cho mình một cái cảm hứng nữa. Tại vì em thấy mình cũng là một người mà kiểu tương đối là khó chọn. Thế cho nên là nếu như cái giọng hát đó ở cái mức thô sơ nhất có một cái thanh âm nào đấy nó touch đến mình, thì em nghĩ là mình nên thử sức, mình nên tìm hiểu bạn ấy nhiều hơn. Thì em nghĩ cái gu của em điều đầu tiên nó vẫn phải đến từ giọng hát, là một cái giọng hát mà nó phải cho mình nhiều cảm xúc và nó có một cái điều gì đấy đặc trưng. Thì cái đấy em nghĩ là cái gu của em. Ok. Chúng ta nhắc một chút đến K-pop thì mình gần như chắc chắn rằng K-pop ảnh hưởng cực kỳ nhiều đến cái hành trình của Aiden. Bản thân ST319 cái lúc mà kiểu rất là nổi cũng là làm dance cover các cái nhóm nhạc của Hàn Quốc, rồi Aiden cũng trong một bài phỏng vấn cách đây lâu rồi, nhưng cũng không giấu giếm cái tham vọng rằng là coi cái mô hình của YG hay là SM sao để mà follow. Bây giờ nó còn không? Nó còn là cái thời điểm đó thì mình rất là hiểu, vì K-pop cực kỳ trendy. Bây giờ K-pop vẫn là một cái thành trì cực kỳ khủng khiếp đối với công nghệ âm nhạc. Thế nhưng mà cũng có những lời nói ra nói vào. Và bản thân thị trường Việt Nam dù nhỏ nhưng mà cũng có những cái đặc thù mà mình cũng là người mà đi qua rất là lâu, mình thấy cũng chả cầm nắm được cái gì cả. Còn cái bạn này sao? Cái việc thật ra thì em đúng là cách đây khoảng 5-6 năm thì em cảm thấy là đúng là em học hỏi từ phía Hàn Quốc rất là nhiều. Nhưng mà vốn là từ đầu em đã hiểu rằng là mỗi một thị trường thì nó có những cái đặc thù khác nhau. Chính vì thế nên là em cũng học hỏi chắt lọc. Tức là mình học hỏi cái quy trình. Em cũng đã đi sang Hàn Quốc và cũng Monster, có tiếp xúc rất là nhiều. Tức là em cũng đã có những cái dự án mà em cũng thử sức theo cái hành trình đấy. Tại vì mình phải thử sức thì mình mới biết là nó như thế nào. Đúng rồi, mà hồi đấy cụ thể là gì nhỉ? Tức là trước đó thì em qua đó thì em cũng nghiên cứu rất là nhiều về cái quy trình đào tạo. Cái đấy là cái mà em học hỏi nhiều nhất. Còn lại về cái cách phát hành thì em nghĩ là em vẫn học hỏi rồi em vẫn tự làm theo một cái phương thức rất là Việt Nam. Tại vì là em thực sự rất quan tâm đến khán giả. Tại vì đối với em thì nghệ thuật nó là một cái chia sẻ, và nó là sự đồng cảm giữa người với người, giữa giữa âm nhạc của gu âm nhạc của mọi người với nhau. Chính vì thế nên là đối với cách chọn bài hát và cách phát hành thì từ đầu đến giờ thì em vẫn luôn cố gắng balance để nó có thể tiếp cận được với người Việt Nam. Dù nó có thể mang một cái phong cách nó hiện đại nhưng mà nó vẫn phải có một cái điểm gì mà người Việt Nam họ cảm thấy là thực sự đồng cảm. Đó thì
Thì nên chính vì vậy nên là cái thứ mà em học hỏi rất là nhiều đấy là về quy trình đào tạo. Và sau đó thì qua 5-6 năm làm thì em đã phải chỉnh sửa rất nhiều. Và em nghĩ là bây giờ mình đã making một cái version Việt Nam hơn, và nó phù hợp với người Việt hơn rất là nhiều. Và ngoài ra thì nó còn liên quan đến những cái trải nghiệm sống của em nữa, cho nên là em cũng cố gắng làm sao để mà balance lại. Tại vì thực ra thì thị trường ở bên phía Hàn Quốc cũng giống như em ở thời điểm trước, là em quan tâm rất là nhiều đến cái vấn đề là làm sao để phát triển được cái tài năng của bạn ý, phát triển những thứ bên ngoài này, hát, nhảy, giao tiếp, rồi rất là nhiều thứ. Nhưng mà cho đến thời điểm hiện tại thì em còn quan tâm đến cả bên trong nữa. Em quan tâm đến cái việc là làm sao để em phát triển bạn không chỉ là một nghệ sĩ có tài năng, mà còn là một nghệ sĩ mà có thể truyền tải được những cái thông điệp tốt, và có một cái đạo đức làm nghề để mà mọi người có thể tồn tại và phát triển ở trong cái ngành nghệ thuật này. Bản thân cái chữ idol cũng là một cái thứ mà thực ra cái tên mà mình hay gọi mình cũng lấy từ phía bên Hàn sang. Có phải đấy là lý do bạn phản ứng khi mình nói bạn hay tạo idol? Tại vì đúng là ngày xưa thì em rất là tập trung về vấn đề là làm sao để mình tạo ra một thần tượng. Nhưng mà bây giờ thì em thật sự là em quan tâm đến vấn đề là làm sao để mình tạo ra một nghệ sĩ nhiều hơn. Và trong khoảng 3 năm trở lại đây thì em tập trung vào điều đấy rất là nhiều. Em có những cái lớp học dành cho các bạn, có những cái buổi nói chuyện, có những cái sự gần gũi, có những cái chia sẻ với các bạn nhiều hơn ngày xưa. Tại vì thật sự ngày xưa là chỉ có công việc thôi. Nhưng bây giờ thì em cảm thấy là mình như một người dẫn dắt các bạn nữa, chứ không chỉ đơn thuần là cái mối quan hệ giữa công ty với cả nghệ sĩ. Chính vì thế nên các bạn đều ở những cái độ tuổi rất là trẻ. Và đúng là khi mà các bạn tham gia vào công ty của em thì cái thời gian các bạn ở bên cạnh bọn em nhiều hơn. Chính vì thế nên bọn em cũng ý thức được cái việc là đôi khi mình cũng cùng với gia đình làm sao để mà giúp các bạn phát triển một cái cách toàn diện nhất. Thực ra thì mình thấy có một chữ rất là đơn giản là chữ nghệ sĩ, nhưng mà nó cũng tiến hóa qua rất là nhiều các cái khoảng thời gian. Ví dụ như là ở cái thời điểm mà nền âm nhạc Việt Nam chưa gọi là nền công nghiệp ấy, tức là chưa rất là manh nha. Thực ra chúng ta nhìn lại chúng ta thấy những ca sĩ như là Mỹ Tâm cái thời điểm đó, trước đó thì còn Đan Trường, Lam Trường, họ đều xuất thân với tư cách là tôi là một người nghệ sĩ, tôi thích âm nhạc, tôi thích nghệ thuật. Sau đó khi mà nền công nghiệp phát triển lên, bắt đầu là nghệ sĩ bớt đi, chúng ta có nhiều hơn các cái như nào nhỉ, gần như là mọi người không có chia sẻ quá nhiều rằng là cái tính nghệ trong tôi là gì, mà mọi người sẽ cố gắng đi theo một cái khuôn. Đến bây giờ thì lúc mà Aiden nhắc đến thì mình thấy là bây giờ chính những công ty hay là những người mà quản lý tài năng họ lại phải nghĩ đến tính nghệ sĩ của cái tài năng đó. Cái sự đi qua một vòng trở lại hai cái chữ nghệ sĩ đó, nó có liên quan đến cái việc thị trường của chúng ta bây giờ để trở thành một nghệ sĩ rất là dễ không? Tức là trở thành thì mình không biết, với YouTube, với mạng xã hội. Thật ra thì đối với em thì quan điểm của em ngay từ ban đầu là em vẫn xây dựng nghệ sĩ là chính. Chính vì thế nên là em cũng nghĩ là nếu như có sau này những bạn nghệ sĩ mà không làm việc với em nữa thì em nghĩ các bạn ấy vẫn sẽ thành công. Tại vì là mình đã cùng các bạn ấy xây dựng nên cái cá tính nghệ sĩ đủ tốt để các bạn có thể tiếp tục phát triển. Nhưng mà trong cái quá trình em làm thì cũng có những cái dự án mà mang cái tính thần tượng rất là nhiều. Ví dụ như là nhóm Monster cũng là một cái dự án mà em cũng thử ở một cái lĩnh vực khác. Tại vì rõ ràng là đối với em khi mà làm một cá nhân thì em thiên về cái tính nghệ sĩ nhiều hơn. Còn khi mà làm nhóm thì em mới quan tâm được đến cái vấn đề là xây dựng một thần tượng. Tại vì rõ ràng là cái target khán giả nó rất là khác nhau, và cái hình thức, cái mô hình nó cũng khác nhau. Chính vì thế ngay từ ban đầu thì em đã lựa chọn cái phương thức là sẽ xây dựng một nghệ sĩ rồi. Tại vì em cũng là một cái người mà rất là yêu thích cái văn hóa phương Tây, gọi là Âu Mỹ, US UK. Thì rõ ràng là chị nhìn thấy US UK thì người ta yêu nghệ sĩ là bởi vì cái cá tính của họ. Đó thì đúng. Khi mà làm solo thì em rất quan tâm đến cái vấn đề đó. Còn khi làm nhóm nhạc thì nó lại là một câu chuyện khác. Em lại thử sức với một cái lĩnh vực khác. Cho nên em nghĩ là cái đấy nó cũng đã có trong em ngay từ đầu rồi. Chỉ là càng ngày thì em quan tâm nó mạnh hơn thôi, nhiều hơn thôi. Bây giờ có nhìn lại chẳng hạn nhá,
Hoặc là trong tương lai Aiden bạn có nghĩ là có một cái kiểu nghệ sĩ hay là một kiểu talent, tài năng như thế nào mà bạn rất là muốn làm chưa từng làm không? Em nghĩ là vẫn chủ yếu là liên quan đến giọng hát là chính thôi. Em thì hay lâu lâu hay nghe một số các nghệ sĩ nước ngoài, xong rồi hay nghĩ là sau này nếu mà mình làm một đấy, có những lúc mà cho tâm hồn mình bay bổng, mình bảo là sau này mình cũng mong là mình sẽ được làm một nghệ sĩ với những cái giọng hát như thế này. Mình sẽ có rất là nhiều những cái idea. Thì em nghe rất là nhiều các cái bạn indie ở Hàn Quốc này, rồi nghe những cái bạn mà underground ở nước ngoài rất là nhiều. Thì có rất là nhiều những bạn trẻ ở nước ngoài mà sở hữu những cái màu giọng và tư duy âm nhạc rất là tuyệt vời. Và làm cho em rất là wow, bởi vì là các bạn nghệ sĩ đó, các bạn ấy còn tự viết nhạc, tự sản xuất. Đó thì hiện tại bây giờ em hướng đến tìm những cái bạn trẻ như vậy rất là nhiều, tự viết nhạc, tự sản xuất. Và trong năm nay em cũng sẽ có một tài năng như vậy để gửi tới mọi người. Thì thành ra thì mình mới tò mò là ví dụ bạn ở nhà bạn hay kiểu nghe nhạc gì, nên mới có cái câu hỏi đấy. Là tất nhiên là ai cũng có một cái công việc đúng không? Nhưng mà mình sẽ có những cái khi mình ở nhà mình thư giãn, mình không phải nghĩ đến công việc. Tất nhiên là thì mình đoán thôi là cái kiểu dạng công việc là những người mà tạo ra một cái nội dung gì đó ấy, thì gần như là mọi thứ xung quanh mình nó đều là thức ăn cho mình suy nghĩ, đúng không? Nó sẽ chui vào đầu mình nhìn cái này, bao giờ mình nghĩ công việc. Nhiều khi mọi người hay nói là work-life balance, nhưng mà thì mình không tin cái đấy nó tồn tại lắm ấy, bởi vì là điều gì nếu mà cả hai thứ chính là một ấy. Đấy thì em rất là enjoy công việc của em, nên là em không kiểu có coi nó là một cái kiểu dạng như là phải công việc của cuộc sống. Em luôn luôn là đang sống và làm việc, và em rất là yêu cái công việc của mình. Em rất là kiểu tại vì bây giờ ngoài cái chuyện là chị làm nhạc hay ra, chị còn phải có content tốt nữa. Thế là bây giờ em cứ đi kiểu lâu lâu thấy ai nói gì hay là chị Duy Minh nói cái câu này hay, thế ta lưu lại sang ngày mai tự nhiên chị lại thấy câu chị nói thành bài hát. Đấy, chị biết đó mà. Chị nghe xong, album Amy là chị nhìn thấy cái thế là em chuyên thế mà em kiểu dạng như là xong rồi ví dụ em đi đâu thì xong rồi sao có cái câu này người này nói hay quá này, thế là mình lại lưu lại. Thế là em cứ trong cái điện thoại của em sẽ có kiểu rất là nhiều nốt các cái câu khác nhau của mọi người, xong rồi sau đấy em sẽ bắt đầu cho mỗi một cái ý tưởng đấy như một cái cốc này. Mỗi một lúc em rót đầy, em đắp cái ý tưởng của mình nó đầy dần lên. Và khi em bắt đầu thấy cái ly của mình nó vừa đủ rồi thì em bắt đầu mang ra để cook nó và biến nó thành một cái sản phẩm âm nhạc. Đó thì là trong quá trình, thế chính vì thế này em rất là enjoy cuộc sống của mình, tại vì em cảm thấy là ok, những cái thứ trong cuộc sống của mình và những điều trong cuộc sống của những người xung quanh mình ấy, nó cũng đều là những cái thứ rất là thú vị, và mình mang lên một cái bữa tiệc âm nhạc để cho mọi người cùng thưởng thức, và em nghĩ là họ sẽ cảm thấy đồng cảm rất là nhiều. Cái này không biết Aiden có biết không, nhưng mà mình muốn chia sẻ với khán giả, đấy là thực ra cái công thức để làm một cái sản phẩm sáng tạo thì có thể có nhiều người có. Bản thân thì mình khi mà bắt đầu làm viết báo cho học trò về âm nhạc Việt Nam thì mình cũng đã gặp hết cả những ông bầu. Hồi xưa mọi người hay gọi ông bầu nổi tiếng nhất từ thời đó, như là anh Hoàng Tuấn làm danh Đan Trường, rồi đến sau này kể cả Wipro với lại một loạt Quang Huy cho ra Hoàng Phúc, rồi cũng có thời gian cộng tác với Sơn Tùng chẳng hạn. Thì Aiden cũng là một người đi đường rất là dài và làm mọi sản phẩm rất là chỉn chu. Chỉn chu ở đây mình đang nói là từ về mặt hình thức cho đến cái phần nội dung. Nó không chỉ có mỗi một cái việc bài hát hay không, nó còn là đấy, trong cái bìa album trông nó như thế nào, hình ảnh nó làm sao, concept. Điều gì bạn nghĩ là trong chính bạn á, có một cái đặc điểm gì khiến bạn khác với các cái thế hệ ông bầu trước không? Thật ra thì đối với em là một cái người mà có cái nhìn rất là kiểu đa chiều ấy, thành ra là em đều cảm thấy là ở mỗi một case nó sẽ có rất là nhiều thứ hay và đặc biệt theo cái cách của họ. Thì nếu mà đứng ở trên cái phương diện của em thì em nghĩ là em có xu hướng thôi, là em thích làm những gì mà người khác ít làm, hoặc là thích làm những cái gì mà mình cảm thấy là chưa ai làm, chưa ai khai thác, thì em có xu hướng là sẽ thích những cái thứ đấy. Tại vì là mình cảm thấy là tại sao cái này nó như thế này, hay thế này mà tại sao mọi người lại lãng quên nhỉ, hay là tại sao có những thứ hay như thế này mà mọi người lại ý là chưa ai khai thác nhỉ. Thôi thì mình vào mình đào một tí. Và đôi khi mình đào thì lại có rất là nhiều người đào theo, thì em cũng rất là thích cái điều đấy. Cái thứ hai nữa là
em nghĩ là em khá là ưu tiên cái tính nghệ thuật trong tất cả những cái sản phẩm của em làm nhiều hơn là về mặt, dĩ nhiên là kinh doanh nó cũng là một thứ mà em rất là cần phải để ý. Trong nhiều năm trở lại đây là em phải để ý nhiều hơn, nhưng mà em vẫn luôn cố gắng là đảm bảo được cái tính nghệ thuật ở trong cái duy mỹ trong cái sản phẩm của mình. Và cái thứ hai nữa là em thấy là cái mà em làm em khác là vì em có đồng đội. Em không chỉ đi một mình mà em có cả một ekip rất là lớn ở phía sau, đều là những cái người mà em trong 7 năm em đi làm và em đã lôi kéo, chắt lọc những cái người mà em cảm thấy là rất là phù hợp với mình và rất là có những cái định hướng giống mình. Và cái quan trọng là em luôn luôn cố gắng tạo ra một cái tinh thần làm việc cống hiến cho nghệ thuật. Và em tin là những bạn trẻ khi mà bước vào công ty của em hay những bạn trẻ làm việc với em thì các bạn ấy đều luôn có cái cảm giác đấy khi làm việc. Dĩ nhiên là có những thứ mà vì liên quan đến kinh doanh thì mình vẫn phải để ý, nhưng mà em không để nó lấn át quá nhiều, không để cho mọi người cảm thấy cái sức mạnh đấy lấn át quá nhiều, mà em muốn là khi mọi người làm việc với em thì là mọi người đang được thể hiện hết bản thân mình. Nhưng bản thân em hình như cũng người không phải bị áp lực bởi chuyện tiền bạc nữa, đúng không? Cho nên là mới có cái sự phóng khoáng đấy, không có? Có đấy ạ. Có ạ. Nhưng mà tức là em để nó, dĩ nhiên em có những cái lúc mà em rất là stress về vấn đề đó, và nó đã cho em rất là nhiều bài học về cái chuyện là quá đề cao cái tính nghệ thuật mà không biết tiết kiệm, không biết làm sao mà cho nó gọi là hiệu quả cái số vốn hay số tiền mình bỏ ra. Thì đấy cũng là cái bài học cho mình. Và em nghĩ là trong cuộc sống thì cái gì cũng phải balance, cái gì quá thì cũng không tốt chị ạ. Thế bây giờ nhắc đến chuyện tiền bạc một chút. Có một cái nhận định gần nhất thì Vietcetera cũng phỏng vấn một cái anh nhà sản xuất là Michael Choi thì là người Hàn Quốc nhưng mà lại làm việc ở Anh, ở Mỹ. Thì bạn ấy có nói một cái câu là ở cái thị trường Việt Nam này, nghệ sĩ Việt Nam không có kiếm tiền được bằng nhạc của mình, bằng những cái hoạt động bên lề. Ví dụ chúng ta nhìn thấy là nhạc số này, đĩa bán ra này, vé trong những cái concert này, thì hầu như là cái đấy không phải cái nguồn thu nhập chính. Chúng ta đều biết là nghệ sĩ Việt Nam thì thu nhập bằng quảng cáo này, các bài hát quảng cáo này, làm người mẫu quảng cáo này. Thế thì đây có phải đang là vấn đề không? Hay là bởi vì bản thân Aiden đã ở trong cái này lâu rồi, cái này là nhận định của người nước ngoài nhé, đúng không? Đấy, thì nó có phải đang là vấn đề không? Thì thật ra thì nói thật là nếu mà đứng ở trên khía cạnh của em thì xuất phát điểm thì em cũng thấy hơi buồn. Tại vì là những cái thứ mà mình sáng tạo ra nó không đem lại nó không trực tiếp đem lại cái nguồn lợi nhuận cho mình. Nhưng mà em thì lại là một cái người mà chắc là vốn là em đã được kiểu là có cái đấy ngay từ khi mà em sinh ra rồi ấy, là trời chia cho em bài nào thì em chơi bài đấy. Nên là em không stuck ở trong những cái vấn đề của em quá nhiều. Em thường sẽ find the way out. Và khi mà và em thì lại là một người rất là thích là face off với cả vấn đề. Tức là em không có trốn tránh nó. Tại vì em nghĩ là nếu mà mình trốn tránh vấn đề thì cái vấn đề nó vẫn cứ ở đấy à. Với cả thứ hai nữa là cái chuyện mà khi cái vấn đề đấy mà mình không phải là người thực sự có thể giải quyết được nó, thì mình sẽ tìm một cách khác. Chứ em thường là không stuck ở trong cái vấn đề đấy quá nhiều. Và em cũng không muốn là kiểu nó trở thành một cái thứ mà mình kiểu cứ blaming on nó. Tại vì em nghĩ là mình sẽ luôn luôn có cách nếu như mình muốn. Thì thật ra thì cho tới thời điểm bây giờ thì em nghĩ là mình vẫn làm tốt, mình vẫn có thể. Và em đang cố gắng tìm cách cùng với rất nhiều người, cùng với rất nhiều các anh chị ở bên ngoài, rồi cùng với rất là nhiều những nghệ sĩ khác đang bắt đầu cố gắng xây dựng nên một cái âm nhạc mà nó văn minh hơn. Và khán giả khi mà họ cảm thấy là cái sản phẩm của mình đủ tốt thì em nghĩ là họ sẽ không có ngại gọi là chi tiền cho mình. Và cụ thể là em thấy cái lượng sale của cái album vừa rồi em làm thì nó rất là bất ngờ. Tại vì có rất là nhiều các bạn trẻ ủng hộ. Và em cảm thấy là đúng là tại vì mình làm chưa đủ tốt thôi. Mình mà cố gắng làm đến được một cái chất lượng mà nằm trong cái tầm mắt của họ thì em nghĩ là họ sẽ không có ngại ngần cái chuyện là họ chi tiền ra cho mình. Dĩ nhiên là để mà
lớn ngay thì chưa lớn, chưa phải là một khoản tiền lớn ngay, nhưng mà em trân trọng từng những cái đóng góp của khán giả khi họ cái trân trọng cái sáng tạo của mình. Thì em nghĩ là step by step thị trường đang thay đổi, vì rõ ràng bây giờ chị có thể nhìn thấy là Apple Music và Spotify ở Việt Nam bây giờ cũng đã rất là phát triển, và họ đã bắt đầu nghe nhạc này, họ đã bắt đầu bỏ tiền ra để mà mua cái bài hát của mình. Và ngoài ra nó còn phải đến từ một thứ nữa là tự sự phát triển về tín dụng nữa, thì cái đấy tức là nó có rất là nhiều thứ nó phải cùng phát triển lên thì nó mới support được cái điều đó. Thì em nghĩ là bắt đầu như năm vừa rồi là chị bắt đầu thấy nghệ sĩ là bắt đầu làm show này, và bắt đầu có khán giả đi xem. Thì em cũng đã làm show rồi, và em cũng cảm thấy là nó tín hiệu tốt nó đang đến. Tuy rằng là mùa dịch nhưng mà tín hiệu tốt nó đang đến. Thì em nghĩ là trong tương lai thì mọi thứ nó sẽ thay đổi theo chiều hướng tích cực rất là nhiều. Và bản thân thì mình nghĩ là Aiden cũng đã có cái câu trả lời. Cái câu trả lời đấy nó, đôi khi cái câu trả lời mình tìm ấy nó rất là đơn giản. Nếu mà một người đã nghĩ nhiều về tính nghệ thuật và quan trọng vào việc là đào tạo nghệ sĩ thì đấy là câu trả lời rồi. Nhưng mà mọi người hay bị tránh, tại vì cái câu trả lời nó quá khó để đạt được, và nó phải đi rất là xa, đúng không? Bởi vì đến cuối cùng á, mọi thứ nó sẽ đi theo thôi. Là nếu chúng ta có một cái nghệ sĩ mà có cái tài năng rất là tuyệt ấy, thì cái chuyện thu nhập của họ, đúng không? Hay là rất quan trọng đấy. Tại vì em thật sự là không phải là mỗi cái chất xám của mình, mà nó là chất xám của rất nhiều người, và rất là nhiều những cái sự hy sinh của ekip. Thế nên là cái người mà thể hiện điều đấy, em nghĩ là một cái người mà cũng phải rất là xứng đáng để mà họ có thể truyền tải được những cái mong muốn, hay là họ cũng đóng góp được những cái điều đó cùng với ekip nữa. Thì mình thì cái bố cục của cái podcast nó hơi lệch, tức là bình thường mình hay giải một số các cái câu hỏi cố định mà mình hay hỏi khách mời, nhưng mà mình quá say mê vào cái câu chuyện thị trường. Bây giờ nha, có 3 câu hỏi thì mình luôn hỏi khách mời này. Là bây giờ lần lượt hỏi luôn. Khán giả của thì mình cũng đã thuộc lầu 3 câu này. Nếu ngày mai bạn phải lên hoang đảo, không biết ngày trở về, và chỉ mang một cuốn sách, nó khác hẳn nhé, nó sang một bạn sẽ mang cuốn gì? Em sẽ mang cuốn Yêu những điều không hoàn hảo của Đại Đức Hê Min. Tại vì em nghĩ là cuốn sách đấy đã thay đổi em rất là nhiều. Nó đã, mỗi một lúc lâu lâu em lên máy bay em dở một trang ra thì em cảm thấy đấy là một cái message cho mình, và em sẽ đọc hết cái chương đấy. Thì suy cho cùng thì quyển sách đấy làm cho em có những cái nhìn rất là đa chiều về những vấn đề trong cuộc sống, và những cái vấn đề liên quan tới cảm xúc của những người xung quanh mình. Tại vì trước đây em đã từng là một người mà thật sự em chỉ quan tâm đến công việc. Em quá yêu công việc, em chỉ quan tâm đến công việc, và đôi khi chính cái việc mà mình quan tâm đến công việc nhiều ấy làm cho mình trở nên rất là lạnh lùng trong cuộc sống. Cộng với cả cái việc là em rất là ngại chia sẻ. Em thật sự là một người rất là ngại chia sẻ, và sau này em phải tập chia sẻ với người khác. Thì cuốn sách đấy đã thay đổi em rất là nhiều, và em rất là enjoy khi mà em đọc cuốn sách đấy. Tức là một cái câu trả lời mà biết ngay lập tức, tức là không cần tức là thì mình nhìn cái lúc mình đặt câu hỏi là đã có trong đầu cái... Em được một cái là em luôn luôn biết mình muốn gì chị ạ. Em cảm thấy cái đấy cũng có thể là một cái gift mà trời ban cho mình, là bởi vì em luôn biết là em làm điều đấy vì cái gì, và em luôn luôn biết là mình phải làm gì. Và ví dụ như chị hỏi cái gì là em sẽ biết là em đang thích cái đấy. Tại vì em là một người mà tương đối sống giữa hai thái cực. Một là những thứ em thích và những em không thích. Em thường rất ít có những thứ ở giữa, mà em thường là những thứ em rất thích là em sẽ rất hiểu về nó, và em sẽ luôn luôn get along với nó, và những thứ không thích thì em sẽ không để tâm đến nhiều. Những cái cuốn sách vừa rồi bạn nói thì mình chưa đọc. Yêu những điều chưa hoàn hảo, không hoàn hảo. Nó có phải là cuốn sách thay đổi cuộc đời không? Và nó xảy đến vào cái lúc mà quan trọng không? Nghe thì có vẻ như vậy. Cuốn sách thay đổi cuộc đời thì là một cuốn sách khác. Ôi trời ơi, ok. Nhưng mà cái cuốn sách đấy thì nó làm cho em nó giống như là một cái cuốn sách mà nó đến vào cái thời điểm mà em cũng đã rất là bắt đầu trưởng thành và thay đổi rồi. Và sau đấy thì nó cho em nhận ra nhiều thứ ở trong quá khứ mà mình đã trải qua, và mình tức là đấy, có những cái sự thay đổi mà mình cảm thấy là mình đã thay đổi rất là đúng, và có những thứ là mình nhận ra là tại sao có những lúc mà mình không nghĩ ra được những cái điều như thế này. Thì mình rất là khuyến khích mọi người là
thì mình rất thích cái việc đọc sách. Thì mình rất là thích những người mà đọc sách. Và thì mình cũng không biết là có thể có những bạn rất là trẻ xem, thì mình luôn khuyến khích là các bạn tìm ra một cái cuốn sách mà thay đổi bạn. Cái câu hỏi mà Lên Hoang Đảo nó chỉ là một cái ẩn dụ cho cái việc là nếu mà bạn đặt vào cái tình thế như vậy thì bạn sẽ sống với cuốn sách nào. Nó phản ánh rất là nhiều về bạn. Bây giờ đến câu hỏi thứ hai này. Khi bạn nghĩ đến chữ bỏ thì bạn nghĩ là trong hành trình bạn đi qua để đến cái thời điểm này, vào cái buổi sáng ngày hôm nay chúng ta đang ngồi trò chuyện, cái đầu tiên bạn đã bỏ là gì? Khi bước đến đây hay là trong quá khứ á? Trong quá khứ. Trong quá khứ. Bước đến đây bỏ cái gì vậy, có không? Em nghĩ là thành kiến á. Tại vì thực ra em là người sinh ra và lớn lên ở Hà Nội, mà chị biết văn hóa Hà Nội là văn hóa học ở Anh nữa chứ. Và em học ở Anh nữa, cho nên là em là một người mà sinh ra và lớn lên trong một cái văn hóa có rất là nhiều thành kiến. Tức là cái văn hóa sống thì của người Bắc thì họ có rất là nhiều những cái định nghĩa của bản thân dựa trên cái trải nghiệm của họ về những cái vấn đề trong cuộc sống. Và em cũng từng là cái người mà có rất là nhiều thành kiến, tức là thứ này thì phải như thế này, thứ này thì phải như thế kia, không thể khác được đó. Thế nhưng mà cái chuyện mà khi mà em học được cái cách mà em hạ cái thành kiến của mình xuống thì em thấy cuộc đời tươi đẹp hơn rất là nhiều. Tức là mình enjoy nó hơn, và mình cảm thấy là hóa ra là những cái thứ mình nhìn ngày xưa nó là như vậy, nhưng mà thực ra là nó có những cái vẻ đẹp theo kiểu của nó, và nó có những cái thứ hay ho theo kiểu của nó. Thứ tốt thứ xấu thì nó cũng đều có thứ hay ho cả. Thì em nghĩ là thứ mà em đã tương đối bỏ được là em đã bỏ được rất là nhiều những cái thành kiến của mình trong những vấn đề cuộc sống hay là công việc. Rất là tốt cho công việc của bạn. Nếu mà thực ra, nhưng mà cái chữ thành kiến cũng là một cái bỏ rất là dữ dội, rất là to rồi. Có cái bỏ nào nhỏ nhỏ thôi? Rất là bỏ nhỏ nhỏ chắc là bỏ thức muộn. Tại vì là trước đây thì em thức rất là muộn, và em rất là tham công tiếc việc, thật sự là như thế. Và em kiểu dạng như là em làm việc rất là kiểu điên cuồng ấy chị ạ. Là nhiều khi em cũng nghĩ là tại sao kiểu ngày xưa em làm việc đến cái mức mà em cũng kiểu không thích đi chơi, không có thích kiểu lúc nào em đi, thậm chí là em đi du lịch em cũng vẫn đang kiểu trong một cái công việc gì đấy mà vẫn phải kiểu trao đổi với mọi người. Hay là kể cả trong cái quá trình em đi du học thì em vẫn làm việc, em luôn luôn làm việc, và em còn không đi du lịch châu Âu, hoặc là kể cả trong cái chuyến em đi du lịch châu Âu thì em vẫn đang làm việc. Thế thành ra là em cảm thấy là trong đến cả 7-8 năm liền là mình đã thật sự là bỏ qua cái việc là mình enjoy cuộc sống, và mình công việc nhiều quá, mình làm nhiều quá. Một câu hỏi nữa nhá, cuối nhá, rất đơn giản. Nhưng thì mình nghĩ quan trọng đấy là hình dung mình trong tương lai, trong 5 năm nữa. Thế mình biết là có những thời điểm Aiden trả lời rằng là công ty tôi muốn trở thành như thế này. Nhưng thì mình cũng biết là ngay sau đấy thì bạn cũng trả lời rằng là bây giờ tôi cũng không quan trọng việc số 1, số 2 nữa. Đúng rồi. Thế ở cái thời điểm này, cái tập này hơi đặc biệt một chút xíu. Đây là tập mà chúng tôi đã hẹn nhau 2 năm để có cái buổi này. Tức là trước Tết thì hẹn nhau là sẽ trò chuyện. Sau đó thì dịch Covid nổ ra, rồi các cái thứ công việc đó, thì đây cũng là cái buổi thu âm đầu tiên của tụi mình ngay sau năm mới. Ở cái thời điểm này thì bạn hình dung bạn trong 5 năm nữa như thế nào? Là ai? Xây dựng cái gì rồi? Thì thật ra đấy, như chị cũng đã chia sẻ lúc trước ấy, thì khi mà em còn trẻ thì trẻ mà chị trẻ trâu nên là em rất là muốn reach đến những cái target của mình, và em rất là muốn trở thành một ai đấy. Em rất là muốn làm một cái gì đấy, nhưng mà bây giờ thì nhưng cũng tốt mà, đúng không? Vâng, cái thì việc cũng tham vọng rất tốt. Nhưng mà bây giờ thì cái định hướng của em nó khác. Ngày xưa thì em rất là muốn là mình phải trở thành một cái người thay đổi, rồi mình phải làm kiểu người này người kia. Nhưng mà thật sự bây giờ thì em chỉ đơn giản là em muốn làm nghệ thuật. Và em là một người muốn làm về nghệ thuật, được enjoy cái việc làm nghệ thuật. Và cái thứ hai nữa là sản phẩm và âm nhạc của em thì em muốn hướng đến sự đồng cảm nhiều hơn. Em hướng đến sự đồng cảm nhiều hơn là em hướng đến cái việc là phải tạo ra một thứ gì đấy nó hoàn hảo. Thì em nghĩ trong 5 năm nữa thì em nghĩ là hình dung của em trong 5 năm nữa chắc là em vẫn sẽ như thế này, nhưng mà em già hơn thôi. Em vẫn như thế này và em già hơn thôi. Và em chỉ mong muốn là mình có thêm nhiều cơ hội để mà gặp gỡ được nhiều những bạn trẻ. Tại vì thật sự là những cái hành trình mà làm việc cùng những cái bạn trẻ đấy em cũng cảm thấy nó rất là thú vị. Và nó cũng là những cái hành trình nó
đã đủ thú vị và mới mẻ với em rồi. Cho nên em nghĩ là trong 5 năm nữa thì em chắc cũng không khác nhiều so với bây giờ, chỉ là già đi thôi. Và chắc là em vẫn sẽ ham làm. Nhưng mà có thể lúc đấy là chắc sẽ enjoy cuộc sống hơn bây giờ. Cho mình thì mình nói điều này nhá. Dạ. Thì mình nhận thấy là đôi khi cái sự tham vọng ấy, dạ, nó chỉ thay đổi từ, nó không mất đi. Dạ, đúng rồi. Nó chỉ thay đổi từ việc là người ta tuyên bố với việc nó lặn ở bên trong người ta. Thì mình vẫn nghĩ rằng tham vọng thay đổi thị trường không phải là một tham vọng tồi. Thậm chí là Aiden cũng đi khá là xa ở trên cái tham vọng đấy rồi. Chỉ là bạn chọn cách không nói ra nữa thôi mà. Thực ra thì nói thật là đúng là ngày xưa thì như vậy, nhưng mà em cảm thấy là một mình chưa đủ. Mình phải cùng với rất nhiều người. Em đã kết nối với rất là nhiều người khác nhau. Tại vì em nghĩ là mình nên kết nối với nhiều người. Tại vì là cái thị trường này không chỉ một mình mà còn rất là nhiều những người khác nữa. Mình nên gặp gỡ, mình nên chia sẻ, và mình nên kết nối với họ để cùng làm nên những điều hay ho trong sự nghiệp của mình và trong cái lĩnh vực mà mình làm. Và em cũng có những cái partner mà kiểu ở cùng một cái vị trí như mình mà em cũng rất là hay trao đổi, như là Tinh Cookie chẳng hạn, cũng là một cái người bạn mà em cảm thấy là rất là đồng điệu. Và tụi em có những cái sự chia sẻ với nhau để mà cùng nhau làm ra, tức là bạn ấy sẽ có những cái của bạn ấy và em sẽ có những cái công việc của em, nhưng mà chính cái sự chia sẻ cũng làm cho bọn em học hỏi nhau được rất là nhiều. Đúng rồi. Từ những là Iron Man với lại các thứ thành Avengers thôi, thì đến lúc đấy thành mới thay đổi thế giới được. Dạ, đúng không chị? Đúng, chứ một mình em sao mà thay đổi được. Thế thành ra là em nghĩ là em nên kết nối nhiều hơn. Và trong những năm vừa rồi thì em không chỉ kết nối với những người mà đã làm nghề lâu, mà em còn kết nối với những bạn nghệ sĩ mới nổi. Và đôi khi có những bạn nghệ sĩ mới nổi thì khi mà em kết nối với bạn ấy chỉ đơn giản là chit chat và kiểu lâu cà phê thôi, thì các bạn ấy cũng rất là bất ngờ. Tại vì các bạn ấy nghĩ là kiểu thường các bạn ấy sẽ nghĩ là kiểu mình đã làm rất là lâu rồi thì mình sẽ không kiểu open với các bạn ý. Nhưng mà em thì em cảm thấy là tại sao mình lại phải thu hẹp cái trải nghiệm của mình, bởi vì tiếp xúc với các bạn ấy thì em cảm thấy là mình như được một cái nguồn năng lượng mới. Như thời gian vừa rồi khi mà em được làm việc với Hoàng Dũng này, hay là em được trò chuyện với bạn Khang đến từ Chili's, cũng là những cái người mà làm cho em có rất là nhiều những cái nguồn cảm hứng làm việc. Bởi vì rõ ràng là mình cảm thấy là không chỉ có một mình đang gọi là theo cái dòng chảy cống hiến cho nghệ thuật, mà còn có rất là nhiều những cái bạn trẻ cũng đang làm như vậy. Và em sẽ có những cái kinh nghiệm của em để em chia sẻ cho các bạn ý, để các bạn ý có những cái chút kinh nghiệm trên cái con đường của các bạn ý. Và em cảm thấy rất là happy với điều đấy. Thế nhá, thành ra để kết lại nhá, đặt cược vào 3 cái tên trong năm nay. Năm nay là một năm cũng sẽ, mình đoán thôi, sẽ tươi sáng hơn. Nhưng kể cả vào một cái năm ngoái tình hình u ám như vậy mà chúng ta vẫn có ngôi sao, vẫn có idol, thì tại sao năm nay sẽ tốt hơn, đúng không? Đặt cược vào 3 cái tên. Em tự đặt cược vào 3 cái tên hả? Thế bây giờ chị nói em đặt cược 3 cái tên em. Đặt cược vào 3 cái tên năm nay về lĩnh vực âm nhạc. Em chắc em nói về lĩnh vực của em thôi. Những lĩnh vực khác thì tại vì em cũng không thực sự quá tìm hiểu nhiều. Thì em nghĩ điều đầu tiên là em vẫn tức là tại vì em đặt cược ở đây là không chỉ những bạn trẻ mới, mà những nghệ sĩ mà em vẫn còn cảm thấy là họ và ekip của họ ấy, sẽ còn cho mình rất là nhiều bất ngờ. Tung chiêu. Em nghĩ là người đầu tiên chắc là chị Bích Phương. Tại vì em cảm thấy là ở ngoài đời thì em cũng có chơi với chị Bích Phương ở một cái cự ly khá là gần, thì em cảm thấy là chị Phương là một người rất là thú vị. Chị Phương là một người rất là thú vị, thể hiện nhiều hơn, đúng không? Trong âm nhạc và trong cả cách sống. Và những người đồng hành cùng chị ý cũng đều là những cái người mà đều rất là hay ho. Cho nên là em luôn luôn chờ đón những cái sản phẩm của chị Bích Phương. Và em rất là kiểu respect. Em rất là respect. Và cái nhân vật thứ hai mà em chọn, em nghĩ là sẽ sớm thôi. Các bạn ấy sẽ rất là boom. Em mong chờ cái thời điểm đấy nó sẽ đến sớm. Đấy là bên nhạc Chili's. Và em tin là trong tương lai các bạn ấy sẽ reach đến được những cái gọi là cột mốc lớn hơn trong sự nghiệp. Và nhân vật thứ ba
chắc là em tự chọn nghệ sĩ của mình. Thì mình đang đợi điều đấy. Tại vì em cũng có rất là nhiều những cái hoài bão cho nghệ sĩ của mình. Thì em tin là Amy trong năm nay cũng sẽ có rất là nhiều điều bất ngờ để gửi tặng cho mọi người. Thì đấy là 3 nhân tố mà em cảm thấy rất là mong chờ. Ok, cảm ơn Aiden. Thì mình cũng phỏng vấn Aiden lần này lần thứ 3 ở trong, thì mình cũng tin là 3 cái cột mốc khác nhau trong sự nghiệp của Aiden. 3 cột mốc khác nhau trong sự nghiệp. Từ lúc ST19 cho đến lúc có một ca sĩ mới toanh, và bây giờ ở một cái thời điểm cũng rất mới. Và thì mình cũng tin là đấy không chỉ là cái hành trình mang tính về sự nghiệp, mà nó là chính là hành trình của cá nhân nữa. Thì mình nghĩ là nó phải gắn cái tính cá nhân của mình vào cái hành trình mình đi, thì nó mới đủ cái tâm sức để mình thực hiện những cái điều mình muốn. Đấy, thì rất là cảm ơn Aiden đã đến đây ngày hôm nay. Dạ vâng, em cảm ơn chị rất là nhiều, và cảm ơn các bạn khán giả đã lắng nghe em chia sẻ từ nãy đến giờ. Cảm ơn tất cả các khán giả của Have a Sip. Chúng ta sẽ còn gặp lại nhau. Xin chào, hẹn gặp lại. Bạn có thể nghe bản audio của podcast Have a Sip trên Spotify. Hàng tuần, chúng ta sẽ cùng ngồi xuống với một khách mời để nghe về những câu chuyện của họ.